Chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một sản phẩm của Xiaomi. Sản phẩm này gọi là rất là nổi tiếng và đình đám, đó chính là Mi Mark 2, một tablet. Đầu tiên ta nhìn ở trong hộp này, đây là phiên bản quốc tế. Đây, global version này, Mi Mark 2. Sản phẩm này là mình mua tại Lazada với mức giá là 5.540.000. Mình đã áp mã giảm giá Mi Fan rồi thì chúng ta sẽ được giảm 250.000 nhé. Đầu tiên ta đi vào luôn, do mình đã bóc hộp boxing ra rồi nên mình sẽ giới thiệu nhanh thôi. Đây phiên bản màu đen các bạn nhé. Những phụ kiện kèm theo máy là gồm có quay học sim đây, sạc Quick Charge 300 và đây là USB Type-C, đơn giản thôi. Theo như là theo như một để xem nào. Các thông số ta sẽ có output là 5V 2A, 9V 2A và 12V 1,5A. Và đây chính là sạc Quick Charge 300 theo tiêu chuẩn Quick Charge 300. Đầu tiên ta có thể xem bộ máy. Rất là đẹp. Ra thể mình thấy máy rất là đẹp. Và bây giờ mình sẽ để max sáng màn hình. Rất là mượt. Mình cài một số game nữa. Đây là 23%. Nó sẽ có ở đây là rất là vuông vức, và đây là các kết nối với Type-C đây, và đây là sẽ có cái này là nó sẽ có là rất là đẹp phải không các bạn. Đây phiên bản màu đen nhá, sỏi rất là sướng.